Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Trời độ sẽ có nắng như thế này, đẹp thế. Trời ơi. Đây là mình sẽ ra khỏi Pháp đây mọi người, để chuẩn bị vào biên giới Thụy Sĩ. Đẹp quá, nắng đẹp quá, hy vọng là đi bên trái. thời tiết sẽ như này. Đây, bây giờ mình sẽ đi theo hướng Geneva, là đi theo cái làn đường này để mà đi tiếp sang Thụy Sĩ. Mọi người chuẩn bị nhá. 1, 2, 3. Chỉ tiếc là trời đang bị mây nhiều quá thôi. Chúng mình đã đến Interlaken. Bên này của mình đây đang là hồ Thurn hay Thun. Rất rộng, rất xanh và đẹp. Chỉ tiếc là hôm nay thì trời đang hơi nhiều mây để là mưa ấy. Thế trước khi mà về căn Airbnb của bọn mình thì bọn mình sẽ xuống thị trấn của Interlaken. Nếu mà mọi người đi tàu đến thì mọi người sẽ đi ven theo cái hồ này. Nhưng mà bọn mình đi xe hơi cho nên là sẽ đi ở trong cái đường bên trong. Interlaken là một thị trấn nhỏ thuộc bang Bern, Thụy Sĩ. Interlaken thì có tên ngày xưa là Interlakus, có nghĩa là thị trấn giữa hồ. Ở đây thì là một nơi mà giao giữa hai con hồ rất là nổi tiếng là hồ Thun và hồ Brienz. Mọi người thường chọn Interlaken là điểm đến tại vì ở đây có cảnh hồ rất là đẹp. Bên cạnh đó là để đi ra những cái dãy núi xung quanh thì cũng không quá xa. Bọn mình sẽ gửi xe ở đây. Ôi, cảnh như trong tranh luôn ấy. Như trong chuyện cổ tích thật luôn ấy. Hôm nay thì hơi nhiều mây cho nên là không nhìn thấy được đỉnh núi ấy. Nhưng mà nhà cửa trông rất là xinh xắn luôn. Cái này là bình thường khi mà bọn mình xem YouTube thì bọn mình cũng coi nhiều rồi, nhưng mà hôm nay mới được nhìn thấy tận mắt, ở ngoài nó còn đẹp hơn nhiều. Mình sẽ ăn ở cái nhà hàng này. Đồ Ấn ấy thì sẽ có các loại cà ri, có bánh nan cũng khá ngon. Thế là cuối cùng ai đã được tới Thụy Sĩ nhỉ? Còn Copenhagen nhé, còn Đan Mạch của anh nhá. Để chưa? Đúng là ở Thụy Sĩ lạnh hơn ở Pháp nhiều ha. Nhưng mà chủ đề bọn mình chủ quan về thời tiết quá. Mang tôi quần áo mùa hè đi, đây là chiếc áo ấm nhất của mình. Bây giờ thì bọn mình sẽ lái xe về căn Airbnb mà bọn mình thuê. Cách Interlaken khoảng tầm 30 cây. Cái này thì nếu mà đúng là chúng ta nếu mà không có xe nhà thì đi nó sẽ rất là khó. Taxi thì mình nghĩ là siêu đắt luôn, mà phương tiện công cộng nó không có. Đèo cũng gớm phết nha, cũng Đà Lạt Lâm Đồng thì mình đấy. Nói chung là từ nãy đến giờ bọn mình đi đường rất là ngoằn ngoèo. Cao nữa lên mà lại còn nhiều sương mù nữa, lên đường núi thì cao. vắng. Chán quá. Cái này nếu mà hôm nay trời nắng thì tuyệt vời nhá. Nhưng mà mưa nữa nó ui rồi, chạy đi nhanh thế. Đường này đúng là đường làng luôn nhé. Bên này. Điểm đến của bạn nằm ở bên phải. Chắc nhà này đấy, cái nhà này này. Ok, bọn mình đã đến nơi.
Đúng là đi nghỉ dưỡng. Giữa một đồi núi mênh mông luôn. Đây. Homestay 58. Nhưng mà đang mưa mà đã vẫn thấy đẹp rồi. Nhà tụi mình thuê là nhà trên này. Cái nhà này của bọn mình cũng là biệt lập. Hiện tại thì mình nghĩ là như thế. Ok. À đây họ ấn như này. Bước từ cửa ra vào có một cái sạch như thế này. Đây là phòng tắm. Phòng tắm như kiểu này. Đây là phòng xông hơi à? Phải không? Đó. Cũng sáng sủa. Sáng sủa. Cũng nhà gỗ mà. Đi vào bên trong này thì là khu chính. Cái nhà này cũng khá là rộng nhá. Ui rồi, lâu lắm có đóng bóng đêm tuyết. Lâu lắm. Bóng đêm tuyết. Ở bên này là... Trong này là một cái phòng ngủ phụ, tại vì là cái căn này là sẽ có 2 phòng ngủ. Đây. Trong này sẽ có một cái phòng ngủ phụ. Thì mình nếu không xài phòng này thì mình khóa vào. Để treo đồ, vali. để vali á thứ. Và đây chúng ta có lò sưởi điện ở đây. Lò sưởi điện. Nha, để mình xem chỗ này nhẫn nhá. Cái view này sẽ nhìn ra đâu? Wow. Trong này là một phòng nữa, kiểu như là phòng khách. Phòng... kiểu chắc họ làm như dạng phòng khách ấy mẹ. Đây là phòng ngủ. Bạn ấy có quà này. Kevin, thank you for you. Kẹo với cả lạc. Đây là gì nhỉ? hồ đào. Quả hồ đào. Hồ đào với cả lạc. Cũng lạnh đấy. Cái khung cửa này ở ngay lối ra vào ấy thì sẽ nhìn xuống cái lối đi mà lúc mà bọn mình tới, ngoài kia là bọn mình đang đậu xe. Đó, mình chờ ngớt mưa thì mình sẽ ra lấy vali. Khi mọi người ở đây thì mọi người sẽ phải đóng một cái phí gọi là cái phí lưu trú. Cái phí lưu trú này thì nó sẽ là 4 franc một ngày, một đêm một người. Thì vợ chồng mình là 2 người vào ở 2 đêm thì tổng là 16 franc. Bây giờ mình sẽ scan cái mã QR này để mà mình đóng cái phí này ha. Ngay phía dưới đang có 2 em bé con đang ăn cỏ. Có xếp vali hộ không? Ở nhà này thì họ có một cái lò sưởi để mà đốt bằng gỗ ấy mọi người. Thì người ta có chuẩn bị cho mình một sọt gỗ như thế này, các size luôn, từ lớn đến nhỏ, từ mỏng rồi đến những cái vụn như thế này để chúng ta mồi. Đó, rồi cả diêm nữa. Dần dần nó sẽ bén vào. Thèm cơm Việt Nam lắm rồi đúng không? Mình đi đến hôm nay tính đến ngày mai là được 1 tuần đấy. Trời tạnh mưa rồi, ráo hơn hẳn. Bọn mình đang bảo là tí nữa ăn cơm xong còn sớm sớm thì sẽ ra ngoài đi dạo. Mà cũng đỡ lạnh hơn hẳn nhá. Ôi nhưng mà thổi vẫn ra khói. Ồ, mọi người nghe thì tiếng thác không? Bây giờ mình nhìn thấy là ở đằng sau cái căn nhà này có một cái thác chảy. Không có cơm Việt Nam ở Thụy Sĩ. Cơm tối nay của bọn mình đây mọi người, có thịt rang cháy cạnh này, thịt này thì nạc giòn nhá, cái bắp cải này, chấm với cả trứng, với cả hôm trước bọn mình mua kim chi nữa. 10 điểm. Ăn trong cái view như thế này. Bây giờ đang là 6:30 7 giờ tối rồi. Nhưng mà trời vẫn không rất sáng. Tí nữa mà ăn xong ấy mà trời vẫn còn sáng, bọn mình sẽ đi loanh quanh để xem. Tại vì bây giờ trời đang tạnh mưa. Gì? Con chim nó đậu trên cái ngọn cành cây.
cháy luôn á. Cháy cực kỳ vừa luôn. Ở bên Anh em không bao giờ có thể chết đói được. Ok. Em đang ở bên Thụy Sĩ mà. Sau khi mà ăn cơm xong thì bây giờ là 7:30 mọi người. Mọi người trông trời vẫn rất là sáng. Hoa dại à? Cái suối, cái kia là cái suối rồi chứ không hẳn là cái thác được. Cái suối kia nó cũng nhỏ nhỏ xinh xinh ở đằng kia. Căn nhà bọn mình ở là căn này. Đằng sau cái chuồng bò đây, đây là xe của mình đây. Đó, tía có cái đường mòn này đi xuống. Mình nghĩ rằng là nếu mà hôm nay mà trời mà không nhiều mây ấy, mà trời trong xanh ấy thì chắc chắn sẽ rất là đẹp luôn. Heo đang xin mẹ thiên nhiên phải bông. Ôi yêu thế. Anh nghĩ là chắc cũng nhiều khách đến rồi đi ấy. Thương ghê. Cứ từ nãy đến giờ kiểu cứ sán vào vợ chồng mình. Mai mình gặp nhau nhé con nhé. Ok. Ok, biết không? Nothing ever felt as good or as easy as when we were. Chào buổi sáng Papi. Họ có một cái quầy bán những cái sản phẩm từ sữa bò mà họ nuôi luôn. Ví dụ như là bơ này, phô mai này. Bây giờ thì vợ chồng mình sẽ đi 1 tiếng từ farmstay này đến Luzerne. Hôm nay mưa quá cho nên là bọn mình sẽ đi Luzerne trước. Xong rồi tầm trưa chiều về bọn mình sẽ chơi ở đây. Papi đang ngủ. Không biết mọi người nhìn thấy xa xa ở trên cái chỗ ngọn đỉnh ở kia thì có rất là nhiều nhà. Từ nơi bọn mình ở tới Luzerne thì sẽ đi mất tầm hơn 1 tiếng, khoảng hơn 50 cây mọi người ạ. Không biết mọi người như thế nào nhưng mình khá là tin vào luật hấp dẫn. Mình luôn tin rằng là mình sẽ một lần được đặt chân đến Luzerne. Mình đã xem rất là nhiều hình ảnh này, video cũng như là sách báo về Luzerne. Tại vì ở đây thì mình thấy có cây cầu cổ rồi những con phố cổ khá là đẹp, cho nên là mình rất là háo hức. Thật ra thì Luzerne cũng không có nằm trong cái kế hoạch của bọn mình đâu. Tại vì là bọn mình khi mà ở Hasselbeck thì bọn mình chỉ tính là sẽ đi vòng vòng xung quanh thôi. Chứ bọn mình cũng không nghĩ rằng là sẽ đi thêm hơn 1 tiếng nữa để xuống thành phố. Nhưng ngay đêm hôm trước thì bọn mình nghĩ rằng là bọn mình có thể sắp xếp để ăn trưa tại Luzerne cũng như là có một buổi sáng chơi tại đây. Luzerne thì nằm ở miền trung của Thụy Sĩ và được bao quanh bởi núi non rất là đẹp. Trong đó có núi Pilatus và núi Rigi. Mình gửi xe xong rồi.
Rất là tiện luôn, là mình gửi ở bến tàu trung tâm Luzern, cho nên là đi lên những cái địa điểm tham quan du lịch nổi tiếng của thành phố này cũng xung quanh đây thôi, rất là tiện. Rất là may cho bọn mình là vào trong thành phố thì trời nắng đẹp xanh luôn. Đây là bến tàu Luzern nhé mọi người. Đó, nếu mà mọi người không đi xe cá nhân thì muốn đến thành phố Luzern thì mọi người sẽ tới bến tàu này. Thì xung quanh bến tàu này nó là những cái địa điểm tham quan nổi tiếng rồi. Tình cờ bọn mình nhìn thấy một cái bến tàu để đi trên sông ấy mọi người, trên hồ, cho nên là bọn mình đang nghiên cứu xem biết đâu là bọn mình đi một cái tour ở trên hồ như thế này. Bây giờ thì bọn mình đang ở bên bến số 1 này, sẽ đi sang bên cầu bên kia thì sang bến số 7. Riêng cái bến số 7 thì nó nằm ở bên kia sông, đi bộ khoảng tầm 5 phút thôi. Luzern thì cũng là một thành phố rất là nổi tiếng của Thụy Sĩ mọi người, cho nên là khi mà đến Thụy Sĩ thì sẽ rất là đông khách du lịch tới đây. Mọi người có thể ngồi ở ngoài trời phần mũi tàu như đây. Bọn mình sẽ ngồi ngoài này một chút, nếu trong trường hợp mà lạnh quá thì bọn mình sẽ đi vào trong. Tới Luzern thì mọi người có rất là nhiều những cái sự lựa chọn tàu để có thể đi đến những cái nơi lân cận. Thường thì mình biết là mọi người sẽ tới Luzern, sau đó thì thuê tàu và đi cáp treo lên các đỉnh núi nổi tiếng. Cũng là một kinh nghiệm nhỏ, đấy là mọi người nên đi đỉnh núi vào mùa thu đông hoặc là mùa xuân thì sẽ đẹp hơn. Tại vì lúc đó thì tuyết phủ trắng xóa và rất là dày. Còn bọn mình thì đi mùa hè, cho nên là các đỉnh núi cũng không phải là cái sự ưu tiên trong lần này của bọn mình. Nếu các bạn không có nhiều thời gian thì cũng có thể giống như chúng mình là chọn tour 1 giờ để chúng ta có thể đi dạo vòng ở trên hồ Luzern nhé. Wow, phải nhấn mạnh lại một lần nữa là khi mà bầu trời xanh ấy, nó đẹp nhờ mẹ nhở. Mọi thứ nó trở lên sáng bừng luôn. Mẹ muốn ra thử đuôi thuyền không? Đi, vợ chồng mình xuống đuôi thuyền đi. Anh không biết đi đường nào ta? Hình như là phải đi lên cái cầu thang ở đây. Wow, đây thì lại bị ngược sáng. Sau khi mà ở trên thuyền 1 tiếng thì bây giờ bọn mình sẽ đi ăn trưa ở trong Luzern. Thì ở đây có một cái cây cầu gỗ, nó cũng rất là nổi tiếng và nó là biểu tượng của Luzern luôn, cho nên là bây giờ bọn mình sẽ đi vào trong đấy ha, rất là gần với cái bến tàu đấy thôi. Cây cầu này thì còn có phiên âm tiếng Anh quen thuộc, đó chính là Chapel Bridge, được bắc qua sông Rhine, và đây là một trong những cây cầu gỗ cổ nhất ở châu Âu vì đã được xây dựng từ thế kỷ thứ 14. Ngày xưa thì Luzern chỉ là một làng chài thôi, và cây cầu này thì là một cây cầu để nối giữa hai bờ của sông. Các bạn có biết về cái cảm giác mà mình đã xem một cái địa điểm nào đó rất là nhiều ở trên mạng, trên video hoặc trên sách báo, rồi một ngày thì mình được đứng trực tiếp ở cái địa điểm đó ngoài đời, cảm giác rất là lâng lâng và khó tả luôn, đúng không nào? Mọi người để ý thì ở mỗi bang của Thụy Sĩ thì sẽ có cờ riêng treo cùng với cả cờ quốc gia Thụy Sĩ. Bọn mình đi dạo ở gần bờ sông và sau đó thì vào một nhà hàng ở gần đây. Nhưng mà thú thực thì đồ ăn Thụy Sĩ không hợp khẩu vị của bọn mình cho lắm, và bọn mình đã ăn cái bữa này hết 4 triệu đồng với mọi người ạ. Sau đó thì bọn mình đi dạo loanh quanh khu phố cổ. Nhưng mà bọn mình đến Thụy Sĩ trong một cái ngày lễ rất là quan trọng của họ, cho nên là hầu như rất nhiều cửa hàng đã đóng cửa mất rồi. Đi bộ vòng vòng ngắm nghía một lát rồi bọn mình quay trở lại chỗ gửi xe và sau đó lấy xe để về lại căn Airbnb thôi.
Trên đường đi về căn Airbnb thì bọn mình thấy một cái chỗ đỗ, có một cái hồ ở dưới này. Bọn mình sẽ xuống đây tham quan xem. Rất là đẹp. Cũng có một vài xe của mọi người ta cũng đang đỗ ở đây. Mình có thể đi bộ vào đây được đấy chồng ạ. Ở đây thì men theo hồ thì nó sẽ có một cái đường sỏi như thế này. Bậc Công Anh à? Bậc Công Anh. Vợ thử thổi nhá. Nó cũng bay đấy. Sau này khi tìm hiểu thì bọn mình mới biết đây là hồ Lungnerze. Đây là một hồ rất đẹp nhưng mà ít được du khách biết đại trà nên nó khá là yên bình và hoang sơ. Hồ này thì sẽ nằm trên đoạn đường mà nối giữa Interlaken và Luzern. Và ở trên bản đồ thì khá là rõ cho nên là mọi người muốn đi thì có thể đi theo Google Maps nhé. Hồ thì có màu nước xanh như ngọc và cực kỳ thanh bình và nguyên sơ. Xung quanh hồ thì sẽ có đường mòn cho nên là nếu mà các bạn thích đi bộ đường dài ven hồ thì đây cũng là một cái sự lựa chọn. Ngoài ra thì mọi người có thể chèo sắp này, kayak và tắm hồ vào mùa hè nữa. You're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So chiều ngày hôm đó giữa bãi cỏ xanh mướt thì hai vợ chồng mình có mặc hai bộ đồ trông khá là cô dâu chú rể mà bọn mình đã chuẩn bị trước. Các bạn còn nhớ không là bộ ảnh 10 năm trước khi bọn mình cưới nhau ấy, cũng là một bộ ảnh cưới mà bọn mình cũng chỉ đơn giản chụp bằng điện thoại thôi. Và ngày hôm nay thì bọn mình cũng muốn lưu lại những cái khoảnh khắc này ở một nơi thật là đẹp, cho nên là cũng sử dụng điện thoại để mà quay và chụp lại. Nhưng mà những cái khoảnh khắc này thì xin phép cho bọn mình được giữ cho riêng chúng mình, để bọn mình lưu lại những cái kỷ niệm cho bản thân, và sau này xem lại thì sẽ thấy rất là đáng quý. Đêm thứ hai cũng là đêm cuối mà bọn mình ở Hasselbeck. Thì mọi người có thể nhìn thấy là trời đã nắng rồi. Rất đẹp luôn. Nếu mà nắng ấy, cái phần trời xanh, xong rồi cái đỉnh núi nó sẽ có tuyết phủ trắng này. Đẹp lắm. Tối ngày hôm nay thì mẹ Loan sẽ đạo diễn cho Trang Miên ở giữa Luzern, Thụy Sĩ. Chúng mình sẽ có cho Trang Miên và trứng ốp la. Các bạn biết đấy, chuyến đi này thì là một chuyến đi để kỷ niệm 10 năm ngày cưới của chúng mình. 10 năm thì không phải lúc nào cũng là những ngày đầy nắng đâu mọi người ạ. Sẽ có những ngày mưa, sẽ có những cái lần im lặng, và sẽ có những lần mà tưởng là giận nhau không thể bỏ qua được. Nhưng rồi thì tụi mình vẫn ở đây, vẫn bên nhau, vì bọn mình luôn chọn là đi cùng nhau. Qua thời gian thì bọn mình nhận ra là tình yêu thì không phải là phép màu, mà là từng việc nhỏ, từng cái nắm tay, từng lần không bỏ rơi nhau khi mệt mỏi. Là một ánh mắt chỉ nhìn thôi cũng hiểu nhau nghĩ gì, là những lần lắng nghe, một lần trái tim đủ bình tĩnh để cùng nhau vượt qua mọi chuyện. Mình nghĩ rằng khi đã là vợ chồng thì sẽ rất là khác so với tình yêu đơn thuần. Đấy là khi chúng ta có một người đồng hành đúng nghĩa, không phải chỉ để chia vui, mà để gánh vác cùng nhau, kể cả lúc khó khăn nữa. Và khi đã đồng lòng, dù dẫu có bão giông, thì mình tin rằng là chúng ta vẫn sẽ tìm được đường về. Ôi, Bobby giỏi quá. Trông tỉnh hơn luôn. Đói hả? Take my hand. Take my hand. Take my hand. Phải có điều kiện đúng không? Thông minh lắm nha. Thế tay của Bobby đâu? Tay của Bobby đâu? Take my hand. Nào, take my hand.
Ồ, có bi lạnh hả? Động vật rất là chữa lành đấy mọi người. Hôm trước thì là em mèo ở Lyon, còn hôm nay thì là Poppy làm. Ở trong đây thì cũng có một bạn mèo đen đó. Nói chung là bọn mình rất là thích động vật ấy, cho nên là bọn này làm cho chuyến đi của bọn mình trở nên đáng nhớ hơn. Bye bye chiếc view này. Bye bye căn nhà xinh xắn này. Bọn mình đã dọn hết đồ rồi mọi người. Đó, trước khi đi thì bọn mình lột cả ga giường ra và gấp lại để đây cho họ. Đây là rác thì đã được phân loại và máy rửa bát thì đang chạy rửa những cái đồ trong đấy. Bye bye, đi thôi. Sao thế, bây giờ bác chặn xe của tôi, bác không cho bọn tôi đi à? Bác còn run run. Mọi người nhìn giỏi không? Kia là chị Monica, là chị ở nhà ở tầng bên dưới. Chị quản lý cái nông trại này. Còn kia là em bé nhà chị ý, chắc là chỉ khoảng 3-4 tuổi thôi, mà đã kiểu như là cầm đồ giúp mẹ để giăng hàng rào rồi ấy. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. Với chúng mình, tạm biệt không nhất thiết phải là kết thúc. Đôi khi nó chỉ là một khoảng lặng giữa hai khoảnh khắc, kết thúc một điều gì đó để bắt đầu một điều gì khác. Tụi mình sẽ không còn trực tiếp được chơi với Poppy nữa, chắc chắn rồi. Nhưng mà những kỷ niệm, những cảm xúc, những tấm ảnh thì vẫn còn nguyên. Có lẽ đó là lý do vì sao tạm biệt đôi khi lại là một cách để tôn trọng cảm xúc hiện tại, khi ta không thể tiếp tục nhưng cũng chưa muốn khép lại hoàn toàn. Để phát khóc luôn, mình không biết là, mình nghĩ là lên hình nó không thể nào mà có thể lột tả được cái vẻ đẹp này, tại vì nó đẹp thực sự luôn. Quá đẹp luôn đấy. Từ nãy giờ bọn mình đi qua cái đoạn đường bọn mình cứ uầy các thứ. Mà kiểu điện thoại cảm giác như là không thể nào mà bỏ xuống, bởi vì cứ vừa bỏ xuống lại thấy cảnh đẹp luôn ấy. Chắc là ngoài cái lần mà mình lái lên Sapa thì lần này là mình lái mà kiểu mình đổ đèo mà cái cúc cua tay áo nó nhiều và nó gấp. Mà đường này nó đường một làn nhá. Đây ví dụ như có ô tô tới như này là thường là người ta sẽ làm những cái hõm nó phình ra một chút như thế này để chúng ta tránh nhau. Đó, sau đó thì chúng ta lại tiếp tục đi. Cái đường nó chỉ một làn thôi mọi người ạ. Mà cũng không có kiểu barrier rào bảo vệ nữa thứ luôn. Wow. Nhưng mà sau chuyến đi này thì thứ nhất là cảm giác vừa thích này, cái thứ hai là cái khả năng lái xe của mình nó cũng lên thêm. Đi đường đèo đấy các thứ như này quá là thích luôn. Mình thích lái xe nữa cho nên là mình rất là... Nhưng mà được cái là mọi người đi, mọi người cũng rất là văn minh. Mọi người kiểu đi chậm và nhường nhau, không hề còi. Xe nào to thì nhường xe bé. Nói chung là bọn mình cảm thấy nó là một cái trải nghiệm rất là đáng giá ấy.
suối nó thôi À này. đúng rồi, nó đây rồi đấy bố ạ. Mẹ ơi. Ồ, đây đúng không? Ừ đúng rồi đấy. Ồ. Mấy con người ta để cho bọn mình cái định vị, cho nên là bọn mình tìm theo và nó cũng không quá là xa. À cũng có người đến nhá. Khu vực này thì có tên là Rosenlaui. Rosenlaui này thì họ sẽ chỉ mở từ tháng 6 đến tháng 10 thôi, vào mùa hè thôi. Cách 1330 mét. So với mực nước biển ấy à? 1330 1330 mét là cao phết đấy chứ. Ừ. Ở Rosenlaui thì sẽ có một cái khách sạn kia, cái khách sạn này này. Cái khách sạn đó cũng là khách sạn tên là Rosenlaui luôn. Ở đây sẽ có những cái thác, rồi những cái hang ở trong núi như thế này. Ồ, cái lịch trình này hơi phát sinh rồi, tại vì là bọn mình không có mặc cái đồ nó hơi thể thao một chút đấy. Nhìn cái bản đồ này sảng luôn đấy. Chúng ta đang ở đây. Chúng ta đang ở đấy à? Đúng rồi, bằng information. Mình vừa mới xuống thay giày. Mặc dù là hơi nằm ngoài lịch trình của bọn mình, nhưng mà bọn mình nghĩ là nó sẽ vui. Bọn mình đang trêu là chẳng có ai đi bộ leo dốc mà mặc váy như mẹ Loan. Và cũng không ai mặc quần tây như mình. Tại bây giờ bọn mình cũng không thể nào mà gỡ hết vali ra để lấy đồ được ấy. Sẽ rất mất thời gian, tại vì cái vé này ấy, nó sẽ chỉ đi được 45 phút từ lúc mà mình mua vé thôi chồng ạ. Nhưng mà chẳng may mà mình ở lâu hơn thì sao? Em không biết nữa. Sau khi mà mua vé xong thì mọi người sẽ đi qua cái cổng này. Họ sẽ có rào để cho chúng ta đi tham quan. À, kia. Đẹp quá. Kia rồi. Ngay đằng sau cái chỗ bán vé. Và chúng ta có thể dễ dàng thấy ngay được rồi. Trời Đúng ơi. rồi, sắn váy lên một tí. Mặc vest, váy dài. Còn mình thì là quần tây bó. Thác nước ở hẻm núi Rosenlaui hiện ra trước mắt bọn mình. Đây là một thác nước cao 30 m và không có một tên cụ thể mọi người nhé. Đây là một nơi mà được UNESCO công nhận là di sản của thế giới, cũng như là được bảo tồn, cho nên là chúng ta sẽ phải mất vé khi vào đây. Ở đây thì thác nước chảy xuyên qua khe đá rất là sâu, và chỉ có mùa hè là từ tháng 5 đến tháng 10 thì mới có nước chảy, khi mà tuyết ở trên đỉnh núi tan và tạo thành dòng thác như thế này. Để đi hết con thác này thì chúng ta sẽ mất khoảng tầm 45 phút và họ đã làm những cái bậc thang. Và mọi người chú ý là khi mà đi vào đây thì nó sẽ lạnh, tại vì nó còn nằm ở trên cao nữa, cho nên là mọi người nên mang giày thoải mái và có một cái áo khoác mỏng ha. Mình tìm hiểu được là nếu mà các bạn đến đây vào những ngày nắng to ấy thì sẽ có rất nhiều cầu vồng hiện lên. Tại vì là nước chảy xuyên qua khe đá, mặt trời chiếu vào khe đá thì tạo nên những cái hiệu ứng rất là đẹp, và đặc biệt là có nhiều cầu vồng lắm. Nhưng bọn mình đến đây trong một ngày mưa rất to, nhiều mây, cho nên là bọn mình cũng chỉ ngắm được thác thế này thôi. Sau khoảng 40 phút đi thì bây giờ bọn mình đã lên đến trên đỉnh của cái thác này rồi. Wow. Dân lâu. Xung quanh đây toàn là cây thông đó mọi người. Đây là cây thông mà người ta sẽ thu hoạch cái ngọn. Người ta sẽ thu hoạch cái ngọn để bán vào dịp Giáng sinh ấy. Cho nên là mọi người sẽ nhìn thấy là sẽ có những cái cây thông nó bị cụt những cái ngọn như thế này. Đằng sau này là cái lối lúc nãy bọn mình vào ấy, rất là đẹp luôn. Cánh đồng hoa vàng. Ở đây thì cũng có xe buýt để mà mọi người có thể đi lên nha. Đẹp lắm luôn đó mọi người. Đây còn có cả các bạn ấy vào cả trong cánh đồng hoa này, nằm ra như thế này nữa. Bọn mình muốn đến Rosenlaui tại vì là ở đây nó có cái con suối này mọi người. Nó chảy từ cái thác vừa xong đấy. Xong rồi nó sẽ dẫn từ trên kia, xong rồi xuống như thế này để làm nước tưới tiêu xung quanh đây. Đẹp quá. Mãn nguyện.
It's true, I'm ruined by you, so over my head. Bây giờ thì hai vợ chồng mình sẽ về lại khu Interlaken. Thật sự là nó chỉ bị đúng là hơi mưa thôi mọi người. Lúc sáng bọn mình đến là lúc trời nó còn nắng ấy. Nó đẹp lắm. Mọi người bên này cũng đỗ xe ở ven đường để mà chụp ảnh. Đến giờ dở hơi đấy mọi người. Ok. Đang mưa rất to luôn. Đến giờ hâm rồi. Biết ơn. Anh đang bảo mọi người là em đến giờ hâm rồi. Trời ơi, tôi biết ơn. Chắc chắn là em sẽ đưa Cam quay lại đây. Anh nghĩ là Cam sẽ thích đấy. Anh nghĩ là con sẽ thích đấy. Mình sẽ Cam cố rất gắng thích cho con đi những vào chỗ mùa như hè này. nhé. Em sẽ đưa Cam lại đây. Trời mà không mưa thì không biết là chúng mình ở đây mấy tiếng đồng hồ nữa. Thực ra ấy thì từ cái hôm mà sang đây ấy, thì bọn mình nhận ra rằng là như hôm qua nhỉ, là mình đi Luzern. Và bọn mình nhận ra rằng là thực ra bọn mình không cần đến những cái chỗ mà kiểu địa điểm check-in nổi tiếng, không trong cần thành phố, phải đến những chỗ đông đúc trong thành phố. Chỉ cần những cái chỗ nào nó thật là nhiều kiểu cây xanh, núi non thôi là bọn mình đã rất là mãn nguyện rồi. Nếu không có xe nhá thì mình nghĩ là mọi người vẫn có thể tìm cách đi được. Ví dụ như là mọi người có thể là đi xe buýt, tại vì như lúc nãy là có cái xe buýt đi từ trên đấy xuống hoặc là đi từ dưới đi lên là cũng có luôn. Cho nên là mọi người có thể tìm hiểu cách, tại vì đây không phải là một cái địa điểm mà kiểu không phải là địa điểm quá heo hút đâu, quá heo hút hoặc là không dành cho khách du lịch đâu. Nó vẫn là một địa điểm du lịch, nhưng mà tuy nhiên thì mình nghĩ là nó sẽ không quá phổ biến đối với cả khách du lịch nước ngoài. Còn đối với cả địa phương thì họ vẫn là một điểm du lịch. Đấy, chẳng qua là nó sẽ theo mùa trong năm thôi. Cho nên là cái này thì mình lưu ý một tí là mình có thể có được cái trải nghiệm này rồi. Thực sự là nếu mà có một lần trong đời thì hãy đến đây và thưởng thức cái cảnh quan thiên nhiên này. Mình nghĩ là nó rất là xứng đáng. Vì trời mưa quá là to cho nên là vợ chồng mình quyết định vào trong trung tâm Interlaken mua đồ ăn cho mấy ngày tới, và bọn mình sẽ về căn Airbnb của bọn mình luôn. Bây giờ đang là 2 giờ chiều rồi, thì khoảng tập 3 giờ thì bọn mình sẽ được check in. Lẽ ra bọn mình định đi hồ Prient, nhưng mà tại vì mưa to quá, hôm nay là đúng kiểu mưa rào luôn ấy, cho nên là thôi đi siêu thị đã. Okay, let's go. Mình lấy xe to luôn nhá. Chắc lấy xe to đi, tại vì là mình mua cho mấy ngày tới luôn đó mẹ. Ở trong siêu thị ý, nếu mà mọi người muốn lấy xe đẩy mọi người cũng phải mất phí nha, 1 franc. Hay đấy không phải là đầu 1 franc. Đây đúng rồi mẹ. Đó. Mọi người nhét đồng xu vào, có mất 1 franc. 1 franc là 3.001 Việt Nam mình. 1 franc là 31.000 chứ. 31.000. 1 franc là 31.000 để lấy cái xe này. Một khay dâu tây này là 500 gram sẽ có giá là 4.75 franc. Ok, chuối nhá. Mình sẽ mua một ít chuối, sau đó thì sẽ phải tự cân để xem là bao nhiêu tiền ha. Sẽ nhập cái mã chuối này vào là 150. Là bao nhiêu? 0,75 franc, là chưa đến 30.000. Ở bên này thì những cái nước hoa quả nó sẽ là những cái nước đóng chai này. Người ta bảo là vẫn là đồ tươi ấy, nhưng mà bọn mình uống thì bọn mình thấy nó cũng vẫn hơi là nước đóng chai. Wow. Cà chua trông ngon quá. Cà chua trông ngon nhỉ? Trông lạ. Tại vì mấy hôm tới bọn mình sẽ đi leo núi, cho nên là bọn mình sẽ mua sẵn để mà hôm đấy mang theo. Mình đang hơi thèm ăn dứa, nhưng mà thấy hộp này gọt sẵn mà chảy nước mất rồi. Một hộp này là 6 đồng. Từ ngày sang đây đến bây giờ là 8 ngày rồi mà mình đi cả Pháp và Thụy Sĩ, mình vẫn chưa tìm mua được sữa đặc để mình pha cà phê. Gian nan trong công cuộc tìm sữa đặc vô cùng. Bọn mình định lấy một ít chocolate để đi đường ăn quầy sô-cô-la cực đông luôn. Lấy trứng gà nha. Chúng mình là những người rất thích ăn trứng gà, cho nên là bọn mình sẽ mua trứng gà. Trứng này là loại 53 gram. Loại này nhỏ đấy chứ. Mà giá 7.95 đồng. Khá là đắt, cho nên mình tìm loại nào mà một quả, trọng lượng một quả nó lớn hơn. Bình thường ở Việt Nam ấy, thì mình sẽ hay ăn trứng gà nó rơi vào khoảng tầm 60 là size L và 70 gram là size XL. Nhưng mà trứng ở đây thì hầu như là size M là 53 gram thôi. Ở đây thì mình có cái loại trứng này là 10 quả là 4.1 đồng. Cái này là bao nhiêu gram một quả hả? Không thể ghi nhỉ?
Đây, ôi trứng gà bé tí luôn, như kiểu trứng gà ta Việt Nam mình ấy. Ở Thụy Sĩ bọn mình thấy trứng người ta cứ có những cái quả trứng nó màu màu như thế này này. Cái màu hồng, cái màu cam, rồi cả cái này cũng rất là nhiều màu. Không hiểu để làm gì ha. Ở trong trung tâm Interlaken ấy thì có rất là nhiều khách du lịch, đặc biệt là khách châu Á rất là nhiều. Cho nên là khi mà đến đây mua đồ thì chúng ta sẽ không khó mà để kiểu như là bắt gặp khách du lịch các thứ ở đây. À đúng rồi, sẽ đặt đấy. Nó đó. Đây là kem tươi. Sữa đặc thì thường ở bên này người ta sẽ để vào tuyết. Đây là một vài những cái loại bánh mì tươi mà họ nướng trong ngày để mà ăn sáng. Trong cái cinnamon roll này ngon ha. Lấy cái này đi. Ở đây nó sẽ có rất là nhiều loại bánh mẹ ạ. Ví dụ như là bánh táo này, bánh sô-cô-la này, bánh quế cuộn. Hoặc là cái này không biết là có phải là mè đen hay không. À không, cái này cũng là đường quế. Mẹ muốn ăn cái gì? Bọn mình sẽ mua gà, đùi gà để về làm gà rang gừng. Cái này là 8 lạng rưỡi là 6.4 đồng. Đây là các cái loại thịt mà họ đã tẩm ướp sẵn và về chúng ta chỉ việc nướng. Còn bên này là thịt tươi. Ở đây là chúng mình có 4 lạng thịt nạc dăm là 9.6 đồng. Bọn mình sẽ lấy thêm một khay tôm hấp. Khay tôm này thì 2 lạng tư 14.5 đồng, 14.05 đồng. Đi trong siêu thị này mới thấy là có rất là nhiều khách du lịch người ta cũng đến đây để người ta mua đồ. Và sau đó thì người ta mang về nhà để người ta sơ chế và nấu nướng, giống như bọn mình đi chợ như thế này luôn rồi mọi người. Tối nay hai vợ chồng mình đang muốn là ăn tôm yum ấy. Đây rồi. Sẽ có sốt tôm yum. Mình sẽ mua về để nấu với cả cái tôm mà vừa xong bọn mình mua. Ok, như vậy là bọn mình đã mua xong được đầy một cái giò. Bây giờ tính tiền thôi. Tất cả chỗ này là 130 franc. Nó rơi vào tầm khoảng độ 4 triệu. 3 triệu 4 triệu đúng rồi. Chúng mình đã đến căn nhà thứ hai. Cứ nghĩ là căn nhà này thì sẽ ở phía thấp dưới chân núi cơ, nhưng mà ai ngờ là lên còn cao hơn ở căn nhà kia. Đổ đèo kia phết đấy. Đây, căn này cửa đỏ. Bọn mình đã tới căn Airbnb thứ hai ở Thụy Sĩ và ngoài trời là mưa rào luôn. Còn đây là chúng mình sẽ đi vài bước chân để vào nhà. Thì khi mà vào cửa phòng ở đây thì chúng ta sẽ vào một cái sảnh ngoài. Cái sảnh ngoài này thì mình có thể để áo, để túi. Và ở đây thì người ta sẽ có những cái đồ mà dùng để ngồi ngoài trời ấy. Nhưng mà tại vì mưa to quá cho nên là họ đang cất đi. Đây, cái sân này, cái vườn này cũng là của họ luôn. Và bây giờ thì điều đặc biệt là chúng ta sẽ đi vào trong nhà. Đẹp lắm mọi người ạ. Đây là một căn nhà gỗ mà bọn mình sẽ ở đây 3 đêm, chứ không phải là 2 đêm như hôm trước. Đấy, đây là phòng khách mọi người ạ. Ở phòng khách ấy thì sẽ có một bộ bàn ghế sofa rất là ấm cúng, cộng với cả một cái lò sưởi điện ở đằng kia. Nhà này thì cực kỳ nhiều lò sưởi cho nên là rất là ấm. Nhưng mà phải thấy là bọn mình thấy là chủ nhà họ rất tỉ mỉ luôn ấy. Mặc dù là nhà cho khách thuê thôi nhưng mà kiểu decor tiểu tiết một luôn ấy. Kiểu... Lúc đầu bọn mình tưởng tượng là ở đây sẽ có 2 phòng, một bên là khu bếp, một bên là khu bàn ăn. Nhưng mà ở đây là thông luôn. Nhưng mà sẽ có một cái rèm để khi nào mà mình nấu nướng xong xuôi thì mình sẽ kéo cái rèm này vào. View đằng sau nhà cũng lên trên núi thử. Nhà bác này có một cái vườn siêu rộng. Đầy đủ luôn, nói chung là đầy đủ gia vị với các thứ. Lúc ấy bọn mình cứ bị chủ quan, lúc ấy bọn mình cứ bị sợ là không đủ nên bọn mình cũng mua thêm. Khu vực bàn ăn này thì không còn từ gì để nói luôn. Rất xinh. Trời, nó như chuyện cổ tích thật ấy. View xong rồi khung cửa ra ngoài là kiểu cây xanh á, đứng nữa chứ. Mọi người nhìn này, một cái tủ cốc này. Không, cũng rất là xinh xắn. Chúng ta đi vào trong này thì sẽ là khu vực phòng ngủ và toilet. Khu vực phòng ngủ đầu tiên đi. Ok. Ở đây có một cái giường lớn. Nói chung là trông rất kiểu cozy luôn ấy. Ở đây cũng có lò sưởi này. Cũng có một cái lò sưởi điện cũng đang bật lên cho nó ấm. tối để đi ngủ.
Vì hôm nay là đi đến cũng gần 10 ngày rồi, cho nên là bọn mình cũng sẽ có những cái đồ bẩn ấy. Bọn mình chọn một cái căn nhà nào mà có máy giặt. Đấy, kinh nghiệm cho bạn nào mà khi đi dài ngày mà có Airbnb các thứ thì mọi người chú ý ha. Nhà bác này rất là đầy đủ tiện nghi luôn ấy. Nói chung là từ khăn tắm rồi mọi thứ đều đầy đủ luôn. Khăn tắm thoải mái luôn này này. Cái họa tiết gạch nó làm cho cái phòng tắm nó hơi bị tối thôi, chứ còn thực ra ở ngoài nó là kiểu cái họa tiết. Nó là họa tiết hoa ấy mọi người. Nó họa tiết cổ điển ấy, chứ không phải là nó bị ố, bị bẩn đâu. Rồi. Nhưng mà tầng 2 kiểu còn ồ wow hơn ấy. Đấy, xin mời bác Loan. Tôi liêm máy ra đấy này. Đây là khu vực sảnh tầng 2. 10 điểm. Nó ấm cúng dã man luôn mọi người ạ. Xong rồi đèn, mọi người biết đấy, bọn mình là những người cực mê đèn luôn. Vấn đề là khi mà ngồi ở đây sẽ nhìn thấy đúng cái đỉnh núi tuyết trắng luôn bố ạ. Đây mọi người, thì qua cái khung cửa sổ bé này này thì mọi người sẽ thấy là đỉnh núi. Nhờ. Hóa ra bên này cũng có view chứ. Khi mà đặt căn nhà này thì anh đâu biết là nó sẽ có view các thứ như này đâu. Không nghĩ là nó sẽ có view như này đâu. Đây có một cái bàn làm việc kiểu siêu cổ luôn ấy. Nhờ. À, nó là cái bàn làm việc à? Trên này ấm ha. Với cái lò sưởi điện này, tiện lợi, ấm. Đây là cái gì nhỉ? Đây cũng là một cái lò sưởi nhưng mà trên này chỉ để trang trí thôi. Trên này chứ không đốt nữa. Đốt được nhưng mà chắc là người ta lắp nó lại rồi. Đằng sau cái khu gác mái này thì cũng là một chỗ để mình gọi là chiếu nghỉ à? Ngồi nghỉ ngơi ấy, các thứ ở đây, đọc sách. Nhưng mà họ kiểu decor rất là tiểu tiết luôn ấy, những cái đồ decor trang trí nhỏ nhỏ ấy. Xinh thật. Sơi, xinh ngắt luôn. Cứ tưởng có một cái chim. Đây là cái sân của cái nhà này mọi người. Là cũng sẽ có một cái hoa này. Đây này, xong rồi cũng có lò nướng BBQ các thứ đằng kia. Còn đây là căn phòng ngủ trên tầng 2. Phòng ngủ nữa cũng rất là ấm cúng ở trên tầng 2. Ngủ gác mái. Ngoài trời thì tạnh mưa rồi mọi người ạ. Nhưng mà mây vẫn còn rất là nhiều. Mọi người nghe thấy cái tiếng nó hơi leng keng không? Đấy là tiếng của mấy con bò đặc trưng ở Thụy Sĩ đấy. Cơm thì mình cũng đã nấu bằng nồi gang xong rồi. Rất thơm. Còn đây là gà thì mình chờ nó kẹo lại thêm một chút nữa là ăn tối được rồi. Không hiểu sao trong siêu thị người ta không có bán gừng tươi ấy. Cho nên là mình phải mua cái bột gừng. Mình cũng lo là nó không ngon nhưng mà cuối cùng vị nó vẫn rất là ok. Mâm cơm của bọn mình hôm nay, không biết là mình đã từng nói ở trên vlog chưa, nhưng mà món gà rang gừng là một trong những món ăn kiểu sao tuổi thơ của vợ. Và mình rất là thích. Mình rất là thích cái món này. Nói chung là bữa cơm nào của mình mà có món này là chắc chắn là mình sẽ ăn 2 bát. Cheers. Hình như là tối hôm mình sang đây, hôm nay mình mới ăn gà. Còn lại mình toàn ăn bò với cả lợn. Mình ăn gà lúc đầu tiên đến Thụy Sĩ nữa chồng. Mình ăn gà mà. À. Hôm nay nắng đẹp rồi mọi người ơi. Mọi người biết gì không, là dự báo thời tiết thì chỉ mưa nốt ngày hôm qua thôi. Còn ngày hôm nay và ngày mai là 2 ngày cuối mà bọn mình ở Thụy Sĩ thì trời sẽ nắng to. Đặc biệt là ngày mai. Đây, trông nó khác hẳn khung cảnh hôm qua luôn. Đây là view từ trong phòng khách ra ngoài. Bữa sáng ngày hôm nay thì chúng mình ăn cái bánh cinnamon roll mà hôm qua bọn mình mua trong siêu thị. Bên này cũng là một cái khác nữa. Thì có matcha latte, matcha bọn mình mang từ nhà, và sữa hạt bọn mình cũng mang từ nhà. Và có cà phê phin, hôm nay tôi được uống lâu rồi. Nhiều đào quá. Đến đây lại uống nóng.
Ui, mẹ heo vừa làm một ly sữa chua hoa quả. Cũng được mẹ. Một ly sữa chua hoa quả. Ôi, thèm quá. Mấy ngày hôm nay kiểu ăn những cái đồ bột này, phô mai, bơ, biết các thứ nhiều ấy mọi người. Bây giờ có một cái ly này, ăn nhẹ bụng. Thơm. Tính đến ngày hôm nay là vợ chồng mình đi được 10 ngày rồi nhỉ? Và bọn mình sẽ ở châu Âu khoảng tầm 4-5 ngày nữa. Mùng 3 thì tháng 6 thì bọn mình sẽ về được, thì bọn mình đi 2 tuần. Ngày hôm nay thì bọn mình sẽ dành ra một buổi sáng theo giờ châu Âu, là tầm này cũng là tầm chiều 2-3 giờ chiều ở Việt Nam rồi ấy. Và mình phải ngồi giải quyết công việc này thì mình có thể tiếp tục đi chơi được. Bọn mình... Tóc em trong đây dài bất thường vậy. Hôm nay bọn mình vô định mọi người ạ. Không có điểm đến cụ thể mà bọn mình sẽ cứ long dong xe rồi chỗ nào đẹp thì bọn mình tấp xuống thôi. Cho nên là bọn mình mang một vài những cái đồ để picnic đi. Ở đây có trà chanh này, bánh mì ngọt, sô-cô-la, dầu ô liu và phô mai, một ít hoa quả và sô-cô-la. Hey cô thôn nữ, cho xin lít sữa nào. Cho xin lít sữa nào. Gái làng. Úi giời, đẹp nhờ. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed, deep in the liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Anh sẽ đi về hướng núi nhá. Bây giờ bọn mình sẽ cứ vô thức thôi, đi theo cái đường nhựa này về hướng núi. Hôm nay bọn mình cũng quyết định là sẽ có một ngày kiểu lang thang mà không có điểm đến. Chỗ nào đẹp thì mình sẽ dừng chân lại, mình nghỉ trưa, ăn trưa, xong đấy là mình cứ ngắm đồi núi thôi. Wow, đẹp ha. Kiểu cảnh quan trông thích nhỉ, có nắng một cái trông nó cũng là một cái kiểu khung cảnh rất là khác luôn. Tươi sáng ấy. Nhưng mà thực ra kể cả là lúc mà nó âm u nó cũng ra một cái kiểu khác. Chung là thời tiết rất là... Nhìn này, ôi trời ơi. Ôi trời ơi. Ôi trời đất ơi. Bảo sao mọi người cứ bảo Thụy Sĩ là một nơi phải đến một lần trong đời. Wow, đẹp quá. Ngôi làng này xuất sắc luôn. Ôi thác trời ơi. Thác và bò nữa. Ôi rồi ôi. Wow. Ôi, kiểu cảm giác cảnh vật nó làm cho mình kiểu không tin vào trước mắt mình là cảnh thực ấy. Nó giống như là một bức tranh ấy. Tại sao nắng như này mà tuyết nó không tan nhỉ? Nhưng mà ở vị trí đấy là rất cao bố. Mình cũng đang ở vị trí cao rồi. Và từ đây mình còn nhìn thấy cái đỉnh núi nữa là cũng phải cao lắm luôn rồi. Vị trí của mình ở đây cũng phải cách hơn 1.000 mét rồi, 1.100, 1.200 mét so với mình nghĩ là biển. cũng cao đấy. Trông vậy thôi. Mà lên được đến đấy là siêu cao luôn đấy. Ở đây có cửa chặn đấy chứ, có nghĩa là chắc là giới hạn giờ vào. Có con suối này. Hay là mình xuống suối mình ăn. Khu vực này cũng là cao nhất có thể rồi, cũng không đi lên được nữa, cũng có đường cấm. Cái đường này nó cũng cấm rồi. Nhưng mà bọn mình nhìn thấy cái cảnh tượng này ở đây
vừa có núi, vừa có một cái thác nước. Hai vợ chồng mình sẽ xuống đây chụp một vài kiểu ảnh. Trên đường xuống, bọn mình thấy có một cái cầu đây vắt ngang một bờ suối. Hai vợ chồng mình sẽ xuống xem như thế nào. Cái này cũng không quá heo hút đâu mọi người, tại vì nó vẫn có cái bến xe buýt ở đây. Đây mọi người có thể đi cái góc này nhá, nó thẳng con suối và đằng xa trên kia là núi tuyết này, đổ xuống con thác, xong rồi nó xuống suối này. Cái nước ở cái thác này mọi người là được tạo từ băng tan ở trên đỉnh núi đấy, xuống xong rồi nó chảy xuống thành một cái thác. Suối Zaxes là một con suối nhỏ chạy qua làng Zaxesten. Đây là một nơi khá là nổi tiếng của làng. Nơi bọn mình đứng thì là thượng nguồn cho nên khá là dốc và nước chảy rất là mạnh. Nước suối ở đây thì sẽ được hình thành vào mùa hè. Khi mà trời nóng lên, tuyết ở trên đỉnh núi tan ra tạo thành thác, thác đổ ra thành suối. Xuôi theo dòng suối thì sẽ có những cái đường mòn đi bộ rất là dài, xuyên rừng, xuyên qua dãy núi Alps, và mọi người có thể đi từ trên đỉnh núi này xuống dưới hồ Brienz. Trên đường đi thì sẽ hoàn toàn thiên nhiên như thế này thôi, có biển chỉ dẫn và hoàn toàn không có trạm nghỉ, cho nên nếu mà mọi người xác định đi bộ đường dài ở đây thì chuẩn bị thật là kỹ nhá. Cái biển vừa xong ấy nó có một cái hình kiểu một cái lá cờ con gấu, bọn mình cứ nghĩ là ở đây là cảnh báo kiểu có gấu ấy mọi người. Bọn mình đang tìm hiểu thì tiện ngẩng mặt lên phát có một con chó màu đen nó to như một con gấu của một người khác, người ta đi dạo hôm nay mình cứ nghĩ là có mỗi mình ở đây. Giật mình, hai vợ chồng chốt để ở tim. May lúc đấy chồng vẫn. Ở đây này nó ngay đằng sau đây này mẹ. Đấy, và tại vì là sau vụ Bali bọn mình kiểu cứ bị đề phòng ấy. Trưởng giật mình kiểu nối là da gà luôn ấy. You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet. Didn't know back then. Đẹp ha, ôi đẹp quá. Nó trong lành cực kỳ luôn đấy mọi người. Và ở đây thì nó là một cái cánh đồng hoa, cả rất là nhiều hoa bồ công anh, nó điểm trên cái nền xanh ấy, đẹp kỳ luôn. I never thought in the wildest dream I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wonder about you, 'cause I can stay till the morning or stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. Mình sẽ ăn trưa ở đây. Cái này hôm qua bọn mình mua trong siêu thị này, mấy cái đồ này. May quá cái chỗ này bọn mình ngồi nó lại là ngược nắng, cho nên là nó không bị chói. Đằng kia thì sẽ là núi tuyết, còn đằng này thì bọn mình sẽ nhìn ra được cái hồ xa xa kia kìa, mọi người nhìn không? Nó phải kết hợp với cái thời tiết hơi se se này nha mẹ nhỉ? Trên này nó mát ấy, chứ nó không bị nóng. To feel you, is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did, but I promise
promise, dear, I'll never let you go. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go, get close to me. My body's waiting for you. I know your body's been waiting too. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever you're around, whenever you're around, whenever you're around, yeah, whenever you're around. Bọn mình đang đi xuống hồ Thun để chơi. Thì trên đường đi nó có một cái đoạn mà ngay mép hồ như này rất là đẹp. Đây bọn mình để xe ở đây ven đường. Thường ở xung quanh hồ Thun hay là hồ Brienz thì họ sẽ có những cái chỗ ngồi để mà chúng ta có thể ngắm cảnh hồ như thế này. Bây giờ mình chọn một cái góc hồ. Cái hồ Thun này nó rộng lắm, cho nên là mọi người nếu mà đi vòng vòng nó thì cũng sẽ mất rất là nhiều thời gian. Đây, nước hồ trong xanh, nhìn thấy cái đáy luôn. Xa xa kia thì là núi tuyết này, có thể nhìn thấy núi tuyết. Mẹ lạnh không? Lấy thêm áo đi. Thôi cho ok, tại vì chỗ này nó nắng ấy bố, nên là ấm hơn đấy. Cái chỗ bên này không có nắng một cái là siêu lạnh này. Hồ Thun được đặt theo tên của thị trấn Thun nằm ở đầu hồ. Cùng với Brienz thì đây cũng là một hồ rất là nổi tiếng và nằm sát sàn tại thị trấn Interlaken. Khi mọi người tới đây thì mọi người có thể tham quan cả Thun cả Brienz nhé. Hồ Thun thì vô cùng là rộng lớn cho nên là có rất là nhiều hoạt động ở trên hồ, từ đua thuyền buồm, từ xe máy nước cho đến lặn rồi nhảy dù ở trên hồ, nhiều lắm mọi người ạ. Thời điểm thích hợp để mọi người đến hồ Thun đẹp nhất là giống như chúng mình đây là từ tháng 5 tới tháng 10 là vào mùa hè. Mùa đông thì sẽ yên tĩnh hơn và ít hoạt động ở dưới nước hơn, nhưng mà view núi tuyết thấy bảo cũng sẽ rất là đẹp đấy. Mình nghĩ rằng là khi mà xem tới đây thì vlog này cũng đã khá là dài rồi. Và cảm ơn sự kiên trì của mọi người tới giây phút này. Thú thực là khi dựng vlog Thụy Sĩ thì mình không muốn bỏ bất kỳ một cảnh nào cả, vì mình biết rằng là có rất là nhiều người muốn tới. Chúng mình chỉ là những người đi trước thôi, cố gắng lưu lại thật là nhiều những cái khoảnh khắc cũng như là để cho mọi người thật là nhiều thông tin, để biết đâu sau này khi mà có dịp tới Thụy Sĩ thì gia đình Cam sẽ là một nơi để cho mọi người có thể nhớ tới, để xem cũng như là để cho mọi người có thể tham khảo được những cái thông tin khi mà mọi người cần. Căn phòng này hôm qua nó không có nắng ấy, hôm nay có nắng vào đẹp thế nhở. Nắng giòn giã luôn mọi người ạ. Bây giờ là 5:30 chiều rồi, nóng quá. Mình sẽ tranh thủ nấu cơm. Và tối nay bọn mình sẽ đi ngắm sao. Tối nay dự kiến là sẽ có nhiều sao tại vì trời quang ấy. Bây giờ mình sẽ vào bếp mình nấu cơm cho chồng mình. Ở phía đằng sau sân nhà bác thì có một cái cây hoa này, mình không biết nó tên là gì nhưng mà cực kỳ thơm mọi người ạ. Thơm lắm. Cả một cái cây hoa trắng nữa.
Xong rồi mọi người nghe thấy tiếng chuông của mấy con bò bên nhà hàng xóm không? Chúng nó đang ăn cỏ ngay cạnh ở phía bên này này. Cái hoa này thơm, rất là thích. Tối nay thì bọn mình sẽ ra ngoài này ăn, tại vì là trời nắng khô ráo rồi. Mình vừa mới trải ghế xong xuôi. Đây là bữa tối của bọn mình hôm nay. Bây giờ đang là 7 giờ, không, bây giờ phải hơn rồi, 7 rưỡi tối rồi. Thì bọn mình có từng này món su hào luộc chấm với cả mắm với trứng, thịt kho tàu và canh. Thôi, một món mặn, một món rau. Ở đây bác chủ nhà bác ấy trang trí trong vườn trông rất là sinh động. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình sẽ có một cái hoạt động mà mọi người chắc chắn phải làm khi mà tới Thụy Sĩ. Một chút nữa bọn mình sẽ bật mì với mọi người. Để là ăn mì à? Không, còn sáng nay thì bọn mình sẽ phải lót dạ bằng mì tôm này, bánh bao bọn mình mua ở siêu thị, và chắc chắn rồi, không thể thiếu được cà phê. Hôm nay thì bọn mình là ngày cuối ở Thụy Sĩ rồi, và ngày hôm nay thì bọn mình sẽ quyết định là dành nguyên một ngày để tham gia một cái hoạt động hiking nhỉ. Cái trên núi này nó có một cái hồ, đấy là hồ Östchinensee. Thực ra thì nó nổi tiếng, thế nhưng mà cũng không phải là ai đến Thụy Sĩ cũng sẽ đi tham gia cái hoạt động này. Đây là bên còn lại bên kia. Đẹp quá nhỉ? Wow. Bọn mình đã sắp đến nơi rồi. Bây giờ bọn mình sẽ đi gửi xe trước. Ở ngay dưới cái chân núi thì sẽ có một cái bãi gửi xe ô tô. Bọn mình thấy hôm nay cũng khá là đông khách đến nhá, tại vì là ngày hôm nay vẫn là trong cái ngày mà họ đang nghỉ lễ, thế nên là sẽ khá là đông. Anh nghĩ là có cả nhiều khách du lịch nữa ấy. Tại vì là cái hồ này nó cũng thấy mọi người quay chụp nọ kia các thứ cũng nhiều mà. Đây chỗ để gửi xe cáp treo. Wow, siêu đông luôn nha. May quá là hôm qua bọn mình đã mua vé cáp treo rồi. Lúc nãy ở ngoài kia thì đã có một cái cô ấy đã đếm số lượng xe ấy mọi người. Mình nghĩ rằng là cái slot để đỗ xe nó cũng sẽ hạn chế thôi, cho nên là đây này, P1, P2 là anh đã thấy kín rồi này. Hiện tại đang là còn P3. Đây, người ta sẽ chỉ xuống dưới như thế này. Ticket 1 giờ là 2 franc. Chúng ta cứ cho là chúng ta đi 6 giờ đi là 12. Đây, ở đây họ có một cái biển giá ở đây. 4 giờ là 8 franc, 5 giờ là 10 franc. Mình đi 6 giờ đi là 12 franc. 12 franc. 12 nhân 3 là 360, 400.000 tiền. Đây mọi người có thể nhìn thấy là hôm nay rất đông người đi lên đây và hầu như ai cũng là mặc đồ tập ấy. Bọn mình cũng đã chuẩn bị trước những set đồ tập thoải mái nhất để đi leo lên đây. Bây giờ chúng ta sẽ đi cáp treo để lên trên đã nhá. Vì bọn mình đã mua vé airline ấy, cho nên là bọn mình sẽ không cần phải xếp hàng ngoài kia để mua vé, mà đi vào trong này để scan QR luôn. Mẹ heo tuyệt vời. Mua trước vẫn còn dư rất nhiều vé cáp treo mà lại scan phát là xong.
Tuyệt vời mẹ. Nếu mà mình mà không mua trước thì mình sẽ phải chờ, mà nếu mà hết slot là mình sẽ đợi rất lâu luôn đấy. Sau khi mà qua một cái cổng soát vé ở bên ngoài ấy, thì trước khi mà lên cáp treo thì mọi người sẽ phải scan thêm một lần nữa ha. Cáp treo đang dừng mọi người ạ. Tại chồng biết tại sao không? Tại vì có những cái nhà họ dắt chó chết các thứ lên ấy, họ đến này để làm dừng lại để cho bọn ấy lên dễ hơn. Tôi nghĩ là như thế, tại vì lúc đấy họ thấy họ làm như thế một lần. Chơi này trước nhá. Ok, bọn mình đã lên hết cáp treo rồi. Cáp treo đi rất là nhanh thôi mọi người ạ. Một đoạn rất là ngắn. Ok, bây giờ bọn mình sẽ cho mọi người coi cái bản đồ. Thời gian này bọn mình đi thì nó đang là vào mùa mưa ở Thụy Sĩ, cho nên là trên cái hồ này một vài những cái cung đường họ sẽ hạn chế. Đây. Đẹp bố. Wow. Từ từ để anh nói cho mọi người cung đường đã. Ở đây thì có rất là nhiều tuyến đường thì mọi người có thể đi. Bọn mình đang ở đây này. Đây, cái chỗ biểu tượng pin này này. Thì sẽ có những cái đường A, B, C, D, E, F. Thì cái đường G và cái đường E, cái đường Y là những cái đường mà đi bộ khoảng 3 tiếng xung quanh núi để ngắm hồ. Thì đợt này đang cấm mất rồi. Theo như vợ nhớ nhá, là cái đường đi là nó sẽ là có cái khách sạn mà để ăn nhìn view. Đấy là đường mòn mẹ ạ. Còn mình đầu tiên mình định đi kiểu đường quanh núi 3 tiếng ấy, đi bộ đường dài ấy, thì cũng đóng mất rồi. Đóng mất rồi tại vì đang có sạt lở và tuyết tan, cho nên là chỉ có đi đường CD này để xuống hồ thôi. Ok, không sao. Ok, nên đi đường D nhá. Ok, bây giờ mình đi chơi cái kia trước nha mẹ nhá. Đây, đi ra đây xem nào. Bình thường thì mình nghĩ là mọi người sẽ đi leo trước, xong rồi mọi người khi mà về thì mọi người sẽ ra đây và đi chơi trò này. Nhưng mà bọn mình sẽ chơi ngược lại để nó vắng hơn. 1 chip, 2 chip, 3 chip, mình 2 chip. Cũng là 11. Total franc mẹ chọn 2 đi. Khoan từ đây là 2 chip không? 2 đi. Hay là một lúc vợ nghĩ là lúc về mình chơi một lượt đi, lúc về chiều nó sẽ đỡ nắng hơn. Này, 2 người chơi trước một lượt đúng không? Đấy, okay. Tức là mỗi người chơi một lượt thôi đã nhá. Ok. Cho 20 franc vào. Tính trả lại. Đây, vé đây. Ok, 6 franc một người. Ok. Đổ về trước là đi nhanh, đổ về sau là phanh. Ok, mẹ đi đi. Mẹ đi đi, mẹ đi đi. Mỗi người sẽ phải cách nhau một khoảng như thế này. Chúc mừng heo Mignon đã đạt được ước mơ nhá. Hey. Yeah. Đẩy nhanh hết cơ.
Đẹp nhờ. Đẹp nhờ. Quá tuyệt vời luôn. Đẹp nhờ. Hết tiền. Quá thích luôn. Khi mọi người lên cáp treo nhé, đây là cái bến đến của cáp treo, thì cái trò trượt máng này nó nằm ngay đây luôn thôi. Đợt này thì người ta cũng có nói là do cái thời tiết nó ấm lên nhiều ấy, cho nên là trên những cái đỉnh núi này thì băng nó tan rất là nhiều. Nhưng mà nhìn ở ngoài mắt thường ở ngoài thì nó vẫn rất là hùng vĩ. Ở đây thì họ rất là thân thiện với động vật ấy, thì có thể dẫn theo cả động vật lên trên này ha. Nhưng mà chắc là chun béo nhà mình sẽ không đi nổi đâu. Trời ơi. Ôi. Ôi, mẹ ơi, nhìn cánh đồng hoa mọi người nằm lên này. Thích nhờ. Bọn mình không nghĩ là cái đường để mà đi xuống hồ nó đẹp như này. Tại vì là bình thường xem ở đây thì bọn mình hay chỉ xem ở chỗ cái hồ thôi. Thật ra thì ở trên này có rất là nhiều những cái sự lựa chọn đường cho mọi người đi từ khó đến dễ. Cho nên là mọi người cũng không cần phải kiểu chuẩn bị quá là đồ kiểu thể dục thể thao như chúng mình ngày hôm nay đâu. Mình có rất là nhiều bạn du khách, các bạn ấy mặc kiểu đồ kiểu quần sóc xong rồi áo mặc phông váy các thứ vẫn được mà. Tại vì biết vẫn sao sẽ là có một đôi giày tốt. Nói chung là đi bộ nhiều mọi người đi giày thể thao là được. Đó, sẽ có những cái đường mòn để cho mọi người có thể đi nó được dễ dàng và đơn giản hơn. Nếu trong trường hợp là ai mà không đi được bộ quá là dài thì cũng sẽ có xe điện ở trên này để đưa mọi người tới xuống cái hồ đấy. Bọn mình là những người rất yêu chó mèo ấy, cho nên là thực thực là nhìn mấy con chó ở đây, bọn mình vừa nói chuyện với nhau là quá thích luôn. Được đi với chủ này, xong rồi đến chỗ cảnh đẹp này, hít đủ các thứ mùi. Ở đây thì có nhưng một mà vấn đề là ở đây họ rất là kiểu như là thân thiện với chó ấy, kiểu ai cũng đón chào rất là thân thiện. Kia thì vẫn còn một vài những cái địa điểm người ta cũng đang cải tạo với cả xây dựng đấy mọi người. Cái đường mòn kia rồi. Cái đường này cáp treo này sẽ dẫn đi đâu nhỉ? Cái đường cáp treo này như là đường cáp treo cũ hay sao bố ạ? Thử ra hẳn cái map đấy xem. Nếu mà trường hợp mà không đóng những cái đường mà đi lên núi mọi người, thì mọi người sẽ đi ngang ở lưng cái núi như thế này này. Đó, nhưng mà thời điểm này đang là thời điểm mưa nhiều và dễ sạt lở ấy, cho nên là họ đã đóng cái đường ở trên đấy lại rồi. Thực sự là mình rất muốn là lưu lại nhiều nhất có thể, tại vì nó đẹp vô cùng luôn đấy mọi người ạ. Làm nào để lên hình nó đẹp như ở ngoài, mình sẽ cố gắng. Cả cái không khí nữa ấy, mùi cỏ cây ấy. Tuyệt vời. Bọn mình đã bắt đầu thấy lấp ló hồ rồi. Sau khi khoảng tầm 40 phút đi bộ ấy, thì bọn mình đã thấy được mặt hồ Ochinanje rồi. Xúc động cực mọi người ạ, cảm giác này. Bọn mình đang thấy một mỏm đá có view ra hồ và đồng hoa vàng. Đây còn có cả bóng dâm nữa. Cho nên là khả năng là vợ chồng mình sẽ quyết định là ngồi đây ăn trưa. Tại vì bây giờ là cũng đã là 1:30 rồi. Đây, bọn mình đã chuẩn bị trước sandwich. Bánh mì của anh là bánh mì hạt.
Bánh mì hạt á? Ừ, bánh mì có cả hạt á. Đang nhảy dù ở trong đó. Đây có cả nhảy dù ở đấy. Nếu mà mình đi trên núi mẹ, là sẽ đi vòng ở trên. Xong ở đây này đi theo cái dốc phải xuống dần dưới hồ. Ở mỗi cái trạm nghỉ như thế này thì sẽ có chỗ để cho mình vứt rác. Cho nên là ăn trưa xong thì bọn mình sẽ gom rác vào trong ba lô và đến những cái trạm này để vứt. Chỗ này là một cái địa điểm đẹp để mà chụp ảnh từ trên hồ với mọi người. Mình nhìn thấy được cái quang cảnh hồ. Mọi người ra đây tập trung để chụp ảnh. Kiểu đúng là thiên nhiên nhỉ. Kiểu rễ cây làm như này xong mình đi để đỡ trơn hơn ấy. Đường đi xuống hồ thì nó khá là dốc đấy nha mọi người. Mọi người lại phải nhấn mạnh lại với mọi người là mọi người phải chuẩn bị một đôi giày tốt nha. Ở bên này thì bọn mình gặp rất là nhiều những bác lớn tuổi, phải nói là kiểu tóc bạc trắng luôn ấy, nhưng mà mọi người vẫn kiểu leo hăng say mà trông nhiệt huyết lắm. Bọn mình cũng hâm mộ theo ấy. Nhất là những lúc mà bọn mình đi Nhật này, xong rồi đi châu Âu ấy, bọn mình thấy các bác lớn tuổi mà trông vẫn nhiệt huyết như thế là tự nhủ với nhau là phải rèn luyện sức khỏe để sau này về già mình cũng sẽ được như thế. Bọn mình gần xuống tới mặt hồ rồi và nghe thấy mùi khói. Kiểu như mọi người mang đồ ra đây cắm trại, đốt lửa trại này. Mọi người nghe tiếng chó sủa không? Uầy, thích dã man. Có lẽ là đợt này bọn mình đi đúng vào dịp mà họ nghỉ lễ nữa, cho nên là họ cũng sẽ có nhiều hoạt động hơn. Mọi người sẽ thấy là họ lên đây tắm nắng này, xong rồi có đồ bơi, xong rồi họ bơi ở trên hồ. Mặc dù nhiệt độ có mười mấy độ thôi. Mình nghĩ là nước hồ khá là lạnh ấy, nhưng mà họ vẫn lên đây kiểu đi nghỉ mát. Mình nghĩ rằng là có những nơi thì không cần lời giới thiệu mà chỉ cần lặng im và đứng nhìn thôi là chúng ta đã hiểu vì sao mà chúng ta sẽ đến đây. Hồ Ostinense thì nằm giữa vòng tay của dãy núi Alps hùng vĩ. Mặt hồ thì xanh như ngọc và lặng lẽ soi bóng những cái đỉnh núi tuyết, rừng thông cao vút và bầu trời trong vắt. Để đến được đây thì mọi người có thể đi cáp treo từ làng Kandersteg, rồi đi bộ qua rừng và qua lối mòn quanh co như chúng mình đã quay trước đó. Mình chắc chắn rằng là mọi người cũng sẽ có cái cảm giác giống như vợ chồng mình. Đó là trên cái độ cao 1578m so với mực nước biển, chúng ta đi xuyên qua núi, chúng ta đi xuyên qua rừng. Và rồi một con hồ vô cùng là rộng lớn hiện ra trước mắt của chúng ta thì cái cảm giác đấy nó choáng ngợp cực kỳ luôn. Và khi đứng trước thiên nhiên bao la và rộng lớn đó thì ta mới thấy rằng là thế giới này có rất là nhiều thứ vẫn còn đó để cho ta khám phá. Mình cũng thấy rằng là chúng ta thật sự nhỏ bé. Và chính cái sự nhỏ bé đấy khiến ta khiêm nhường. Và chính lòng khiêm nhường thì đem lại cho chúng ta những cái khao khát để đi xa hơn, nhìn rộng hơn và sống sâu hơn. Bọn mình cũng cảm thấy rất là biết ơn nữa. Cảm ơn vũ trụ, cảm ơn cuộc sống này đã cho bọn mình có những cái giây phút để được tận hưởng những cái khoảnh khắc tuyệt vời như thế này. Nước ở đây có vẻ rất là lạnh. Mọi người bơi ra một cái, mọi người bơi vào luôn. Mình vừa tìm hiểu thì mùa này nước hồ nó cạn hơn mọi người ạ. Sắp tới mà khi mà mưa nhiều hơn thì cái nước hồ này nó sẽ nhiều hơn. Để bọn mình nằm trên này. Nói chung là nắng nhưng mà lại trời mát lạnh, cho nên là ngắm cái view này cảm giác rất thích. Nói chung là đây cũng là những cái trải nghiệm mà không phải lúc nào mà cũng có được ấy. Nhỉ? Và cũng không thể nào mà có đi có lại được. Ở hồ này có một cái hoạt động mà vợ chồng mình cũng muốn thử. Đấy là sẽ thuê thuyền 36 franc cho một thuyền một giờ. Một thuyền tối đa 4 người. Ok, đây mấy cái thuyền. Ôi, bỗng một uống bia. Bia ở đâu? Nhưng mà phải lên bar trên kia. Ok, chúng mình đã lên thuyền. Ô, cái thuyền màu bên này đẹp thế. Trông xịn hơn hẳn cái thuyền của mình. Chúng tôi có cái thuyền đấy. Hình như có đúng có một cái thuyền đấy bố ạ. Có 2 cái ở ngoài tiệm. Mình vừa mới chạy đi mua một lon bia. Cái bia này ngon cực. Cái bia này là bia có vị chanh vàng mọi người. Chúng mình sẽ được lái 1 tiếng. Thật ra thì lúc nãy chợ không quá lâu. Tại vì là mặc dù người xếp hàng cũng đông nhưng mà tự nhiên có một đoàn người Hàn ấy, họ trả một loạt gần chục cái thuyền luôn. Cho nên là bọn mình được vào luôn. Có nghĩa là mình may đấy, chứ trước đấy mình xếp hàng nếu mà tính cứ mỗi một
thuyền một tiếng thì chờ cũng phải mấy tiếng đấy chứ bố. Nào, cheers. Cheers. Mua kem cho, còn mua kem cho màu hồng thích nhá. Thích quá, thích đâu. Mình đang chơi bố Kiên là mình thì uống bia, còn bố Kiên thì ăn kem. Mà tại vì là tí nữa thì bố Kiên phải lái xe cho nên là không có thể uống đồ có cồn được. Đi thuyền thì khá là dễ chịu tại vì là nó không bị đông đúc ấy. Mình sẽ có một tiếng để mà mình chèo cái thuyền này. Các bạn ạ, đây chính là teamwork. Yo! Tại vì là cái thanh này nó bị ngắn quá so với chân của bố Kiên. Chân quá dài. Cho nên là mình đang phải làm cái thanh chắn đấy. Sắp vào đá. Trông này trông đẹp trai lắm chồng ạ. Trải nghiệm Thụy Sĩ đấy mọi người. Trải nghiệm Thụy Sĩ đấy. Thụy Sĩ đấy. Tôi đang ở Thụy Sĩ đấy. Nhưng mà khá là vui. Người chèo không vui. Mình vừa thử lên chèo nặng phết mọi người ạ. Bây giờ bọn mình đang cố gắng là đi vào trong cái vách này một chút xíu, sau đó bọn mình sẽ quay trở lại. Cái người không phải chèo để cứ thích yêu cầu đi đây đi đó. Vấn đề là người chèo cho đi đâu thì được đi đấy chứ, đúng không? Ngã ở đây thôi luôn đấy. Bọn mình đã kết thúc một tiếng chèo thuyền. Nói chung là cũng là một trải nghiệm vui. Nhưng mà cái mái chèo khá là nặng mọi người nhá. Mình ngồi cũng khá là sướng đấy mọi người. Ok, bây giờ bọn mình sẽ túc tắc đi theo đường mòn này để đi ra bãi xe thôi. Bọn mình nghĩ rằng là trong chuyến đi này thì bọn mình là những người may mắn nhất trên đời. Mọi người nhìn này, họ đã cắt hết tất cả hoa, tất cả bố công anh, tất cả cỏ dại. Hôm trước mình đến đây là cái luống hoa nó như thế kia, nhưng mà người ta đã cắt hết rồi. Người ta đang làm cỏ tại vì là tháng 5, đầu tháng 6 là cái đợt mà họ cắt cỏ đầu tiên. Họ sẽ cắt hết sạch luôn, giống như cái vườn bên này ngày hôm qua. Hoa cao như thế này mấy hôm nữa là họ cũng sẽ cắt sạch luôn. Với du khách của mình thì sẽ cảm thấy rất là tiếc, nhưng mà đấy là cái truyền thống làm nông của họ ấy. Họ sẽ cắt cỏ này, sau đấy thì họ sẽ đem về phơi khô để họ cho bò, cho gia súc ăn. Và sau đấy thì một cái lứa cỏ mới nó sẽ lại mọc lên vào tháng 8 và tháng 9 thì mà họ sẽ lại cắt thêm một lần nữa. Đó, họ sẽ không sử dụng phân bón mà tất cả nó sẽ đến từ tự nhiên mọi người ạ. Kể cả hoa, kể cả cỏ, mọi thứ. Anh đang nói mình là những người may mắn nhất trên đời trong cái chuyến đi này. Bản thân kể cả cái chỗ hôm qua, cái cánh đồng hoa mà bọn mình quay đẹp đẹp cho mọi người ấy, thì người ta cũng đã cắt hết một bên rồi, chỉ còn một bên thôi. Tối nay thì hai vợ chồng mình sẽ ăn một món ăn truyền thống của người Thụy Sĩ. Đó chính là phô mai chảy trên đĩa. Ở đây, ở căn Airbnb này thì họ có sẵn cái khay như thế này. Lẽ ra món ăn này thì sẽ dùng thêm kèm với cả bánh mì với cả xúc xích và rau củ ngâm nữa. Nhưng mà hôm nay thì bọn mình xài nốt cái rau củ ngâm mà hôm trước có mua này. Ở bên này thì mẹ heo đang luộc khoai tây. Thì nó cũng đã khá là chín rồi. Thì khoai tây này thì có hai cách ăn, là một có thể là cắt miếng nhỏ, hai là sẽ nghiền ra trộn với muối và tiêu và cho phô mai lên. Trong tủ lạnh thì mẹ heo có mua thêm cả một phần salad, trong này thì cũng có kem xúc xích, thì tí nữa bọn mình cũng sẽ ăn cùng. Trước hết là chúng mình còn có cả bacon và carbonara được làm sẵn, thì một chút nữa thì bọn mình cũng sẽ ăn cái này luôn. Chưa hết, bọn mình có cả phô mai burrata, để tí nữa bọn mình sẽ ăn kèm với cả cà chua. Chưa hết, bọn mình còn có cả thịt nguội để ăn kèm với phô mai chảy. Chưa hết, bọn mình còn có cả ô liu với cả phô mai ricotta. Phô mai này thì chúng ta sẽ cắt lát ra, và có một cái dụng cụ này thì ở bên dưới là chúng ta sẽ để nến.
Và chúng ta sẽ để cái khay lên trên như thế này để nó làm chảy ra. Có mì carbonara này, khoai tây, nhìn không quá mịn, salad, cà chua với cả phô mai burrata. Rồi, và vào giờ ăn tối nha. Sẽ châm nến ở dưới này. Đây thì một cái khay này là chỉ cần 4 cái nến. Nó sẽ nóng kiểu liu riu ấy. Mọi người cũng không nên để quá nhiều nến và quá nóng nhé. Tại vì là như thế thì phô mai nó sẽ bị tách nước. Nó chỉ cần nóng đủ để mà chảy ra thôi. Bọn mình đang bảo là cái phô mai này ấy, thì để miêu tả cho nó dễ hiểu, đấy là cái mùi của nó thì sẽ rất là giống với cả mùi mắm tôm ở Việt Nam mình. Nếu Việt Nam mình có mắm tôm thì chắc cái món này nó sẽ tương đồng đấy. Xem mùi mắm tôm. Tức là cái mùi của nó cũng hơi khó gần một tí, nhưng mà khi mà đã ăn thì thực sự là rất ngon, rất là dễ ăn luôn. Cho nên là mình nghĩ món này cũng có cái lý do để nó là một cái món truyền thống nổi tiếng. Cái này bọn mình cũng tự search trên mạng thôi, không biết là đã chuẩn 100% chưa. Nhưng mà về cơ bản chắc cách thưởng thức sẽ là như thế này. Đúng rồi, nhưng mà tại vì là làm cái phô mai khay cẩy thì nó sẽ là sử dụng cái phô mai, loại phô mai này. Thì mình mua đúng rồi. Cứ cho lên thôi, nó sẽ chảy. Ok, thôi vợ sẽ thử ăn với cả một miếng salami xem. Cái mùi phô mai nó thơm, nó ngậy luôn á. Mà nó không hề bị hôi luôn á. Ngon. Thấy rằng là Airbnb ở nước ngoài thì người ta rất là phổ biến. Và gần như là kiểu ở bên này thì người ta sẽ thích ở những căn nhà như thế này hơn, có đầy đủ dụng cụ. Ở nhà kia thì mình cũng có đồ làm phô mai chảy. Nhà này thì cũng có rất là đầy đủ. Tại vì là người ta biết là kiểu đến đây thì khách người ta nhiều khi cũng muốn tự làm như thế này mọi người. Với cả là sẽ không cần những cái chỗ để mình ăn uống và mua sắm. Đúng rồi. Nói chung là chuyến đi này thì bọn mình nghĩ là để mà có một chuyến đi nó trọn vẹn chắc chắn là sẽ phải có bỏ túi khá là nhiều kinh nghiệm đấy. Bọn mình cũng rất là muốn chia sẻ cho mọi người, nhưng mà mình nghĩ ở trong vlog thì nó cũng mới chỉ được một phần nào đấy thôi. Còn bọn mình nghĩ là nếu như mà mọi người thực sự quan tâm thì mọi người có thể comment ở phía bên dưới, bọn mình sẽ làm một chiếc cái video riêng để mà chia sẻ tất cả những cái câu hỏi mà mọi người thắc mắc, từ việc là làm visa, di chuyển đến đây như thế nào, thuê xe thế nào, thuê các cái căn hộ như thế này như thế nào này. Tại vì ở những cái căn hộ này thì nó sẽ không giống như là mình thuê ở những nước khác, đấy là mình vào mình chỉ việc ở và mình đi ra. Ở đây thì sẽ có rất nhiều thủ tục như là đăng ký những cái tờ mà gọi là gì nhỉ? Thuế lưu trú. Thuế lưu trú này, xong rồi mà cách để mà phân loại rác, vứt rác như nhà này thì cũng sẽ có những cái quy định riêng để mà bọn mình phải làm đúng. Nếu không thì bọn mình cũng sẽ bị feedback xấu ở trên Airbnb, và sau này thì bọn mình cũng rất là khó thuê được những cái căn đẹp như thế này. Đấy, xong rồi còn nhiều thứ nữa, rồi là thuê xe, rồi là những cái phí đi lại khá là nhiều. Cho nên là nếu như mọi người thích thì mọi người hãy comment ở phía bên dưới để bọn mình có thể làm nhé. Bọn mình phải đi rồi. Bye bye dãy núi tuyết. Bye bye căn nhà gỗ cửa đỏ. Chuẩn bị tạm biệt cả khu. Bye bye mọi thứ ở đây. Cảm ơn chiếc xe này.
Mình nghĩ là ai đi khỏi căn nhà này đều có cảm xúc giống như bọn mình. Rất là bồi hồi, rất là gây thương nhớ. Nói chung là đây là một căn nhà rất đáng yêu. Bye bye. Hôm nay bọn mình cũng sẽ là ngày cuối chạy chiếc xe này. Nói chung với bọn mình thì dù là ít hay nhiều thì nó đều mang lại cho bọn mình rất nhiều kỷ niệm. Cảm ơn. Bây giờ thì bọn mình sẽ quay trở lại Pháp, quay trở lại Paris. Và chiều ngày hôm nay thì bọn mình sẽ trả xe. Và sau đó thì bọn mình sẽ có 2 đêm nữa ở Paris, rồi bọn mình sẽ bay về lại Việt Nam. Nói chung là chuyến đi Thụy Sĩ này mang lại cho vợ chồng mình rất là nhiều cảm xúc mọi người ạ. Ngoài cái việc là nó đẹp ra, rồi cảnh quan hùng vĩ ra, rồi tất cả những cái gì mọi người vẫn vốn biết về Thụy Sĩ là đắt đỏ, về cảnh đẹp nọ kia thứ, thì thực sự là cái cảm giác mang lại tại đây cho vợ chồng mình hòa cùng với cả thiên nhiên, mọi thứ nó vô cùng là tuyệt vời. Bọn mình nghĩ rằng là bọn mình đã có một tuần rất là thú vị ở Thụy Sĩ. Từ trời mưa cho đến trời nắng. Mẹ Heo từ sáng giờ khi mà rời khỏi căn nhà ấy, là mẹ Heo cứ đang bị xúc động mọi người. Bọn mình cũng rất là may mắn khi đợt này bọn mình đi là những cái ngày mà bọn mình ở đây thì trời đều nắng. Trong khi trước đó thì dự báo thời tiết là trời đều mưa. Rồi cánh đồng hoa, bọn mình đã kịp thưởng thức những cánh đồng hoa rất đẹp. Thì ngay ngày hôm sau thôi thì rơi vào cái vụ thu hoạch đầu tiên trong năm. Không phải thu hoạch, cũng gọi là thu hoạch được, tại vì cái cỏ đấy người ta cũng cho một sẽ bị. Thì ngay ngày hôm sau thì là rơi vào cái ngày thu hoạch đầu tiên trong năm của họ, là họ bỏ hết cây cỏ các thứ đi. Nói chung là bọn mình rất là may mắn trong cái chuyến đi Thụy Sĩ này, những cái ngày ở Thụy Sĩ này. Bọn mình cũng nói chuyện với nhau là ngoài mọi thứ ra thì bọn mình cũng có những cái khoảnh khắc ở bên nhau cũng rất là vui. Tại vì thực sự là rồi bọn mình đợt này bọn mình đi cũng là kỷ niệm 10 năm ngày cưới, 11 năm yêu nhau. Thì bọn mình thấy rằng là những cái lúc mà mình ở một đất nước xa lạ chưa bao giờ mình đến này, xong rồi cùng nhau trải nghiệm những cái điều đều là lần đầu tiên đến cái nơi mà bọn mình cùng hằng ao ước được đặt chân đến một lần. Nói chung nó mang lại cho mình rất nhiều cảm xúc ấy. Thành ra là bọn mình cũng nói với nhau là kể cả là có ở lại thêm 1 ngày, 2 ngày nữa thì khi đi mình chỉ càng thêm luyến tiếc thôi. Cho nên là thay vì thế thì bọn mình sẽ hẹn là biết đâu đấy lần sau đến thì bọn mình sẽ đi cùng với cả Cam, để cho Cam cũng được chiêm ngưỡng những cái vẻ đẹp như này. Mình nghĩ rằng là cái video này thì ngoài ghi lại kỷ niệm của bọn mình ra thì bọn mình cũng muốn cho mọi người nhìn thấy một cái cách trải nghiệm của bọn mình về Thụy Sĩ rất là riêng của bọn mình. Và hy vọng rằng là nó cũng truyền cảm hứng cho mọi người để mọi người cũng một lần đặt chân đến Thụy Sĩ. Mình biết là ở trên thế giới thì sẽ còn rất nhiều nơi đẹp nữa. Và bọn mình cũng nói với nhau là sau chuyến đi này thì bọn mình cũng muốn là sẽ cùng nhau đặt chân thêm đến nhiều điểm đến hơn, để kiểu mở rộng tầm mắt của mình ra ấy. Tại vì bọn mình rất là bé nhỏ trong cái thế giới này, trong thiên nhiên này. Ok, bây giờ nhiều thì chắc khóc mất nên chắc bọn mình sẽ tắt máy ở đây. Bây giờ thì bọn mình sẽ lái xe khoảng tầm 8 tiếng về lại Paris. Và bọn mình sẽ có những ngày trải nghiệm Paris cũng sẽ rất là khác so với những ngày đầu. Mọi người cùng đón xem nhé. Và nếu mọi người đã xem đến đây thì mọi người hãy cho bọn mình một biểu tượng lá cây. Một biểu tượng lá cây nào, bất kỳ nào mọi người thích. Hoặc là hoa vàng đi. Hoặc là hoa vàng, hoặc là lá cây. Nói chung là một biểu tượng thiên nhiên nào đó mà mọi người thích, để cho bọn mình biết là mọi người đã xem tới cuối video này. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã đồng hành với bọn mình trong những ngày mà bọn mình ở Thụy Sĩ. Và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo của chúng mình nhé. Bye bye.